cào hết cái xung quanh đi. Rồi là thì mới đi được. Nào, đi ra bờ không? Nhẹ nhàng rồi. Tôm tôm. Đi dày thế. Mỏng thôi. Điểm không cùng ở đây. Ngửa lên, có đai ở dưới. Sao đâu cái bóng không? Cho đi. Dòng này theo đợi Hôn cát rồi đi. Hôn cát rồi đi cái đồng nào ấy. đâu cái gì đi đẩy. Đấy, tí nữa Vẫn đỉa lắm. quan nha. Mẹ thiếu hộp rồi. Rồi. Đổ vùng bánh trước đã. Đổ lần lượt. Không là dưới nó không xuống. Từ anh lên cắt cái kia cắt xuống dưới để đổ cái đế này. Làm gì? Làm cái làm chậu. Làm cái để chậu. Chậu em làm. Đổ ra Để đổ làm cái chậu em làm 2 tầng. Em có cắt một đoạn ống 90 nhỉ? tối gọi cá rồi, thôi lại cất ngang đi thôi gì nữa. Chú đun nước rồi hả? Cái vào kia rồi. Đẩy chân này. Đấy là cởi ra đi. Để này. Cởi hết cát đã. Đưa cái tay này. Ê. Xài xài. Đúng là xem. Tóc tóc phải đánh răng đấy.
Ủa nó phèn rồi.